Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đã đến với kênh Đức Nhân TV. Trong chuyên mục Thuốc Nam trong vườn nhà bạn ngày hôm nay, Đức Nhân TV tiếp tục nói về cây bí đao. Và tác dụng tuyệt vời của nó, đó chính là giảm cân. Vì sao nên dùng bí đao để giảm cân tại nhà? Theo y học cổ truyền, quan niệm bí đao tính mát, vị ngọt nhạt có công dụng giải khát, thanh nhiệt, giải độc, tan đờm, lợi tiểu, làm mát ruột, giảm phù nề và ngăn ngừa béo bụng. Ngoài ra, nguồn vitamin và khoáng chất phong phú dồi dào của bí đao cũng góp phần nuôi dưỡng mái tóc, làn da, đồng thời ức chế quá trình lão hóa. Vì vậy, thực phẩm bình dị này đã trở thành một bí quyết dưỡng nhan độc đáo của nhiều cung phi, mỹ nữ từ thời xa xưa. Như vậy, bí đao có thể mang đến rất nhiều lợi ích tuyệt vời đối với nhan sắc và sức khỏe. Tuy nhiên, bạn cần dùng bí đao giảm cân tại nhà đúng cách nhằm hạn chế tối đa các tác dụng phụ. Nguyên tắc dùng bí đao giảm cân tại nhà. Khi giảm cân bằng bí đao, các bạn nên duy trì chế độ ăn sáng và ăn trưa bình thường, kết hợp đa dạng nhiều loại thực phẩm khác nhau như thịt cá, rau xanh, ngũ cốc, trái cây nhằm tăng cường trao đổi chất, đốt cháy mỡ thừa và nâng cao sức đề kháng. Riêng với bữa ăn tối, các bạn hãy ăn bí đao thay cơm hoàn toàn trước 7 giờ tối. Các chị em có thể dùng bí đao hấp, luộc hoặc chế biến thành các món ăn thơm ngon khác như canh bí đao tôm nõn, bí đao xào tỏi, bí đao nấu gừng. Món canh bí đao vừa thơm ngon bổ dưỡng, vừa hỗ trợ giảm cân hiệu quả trong thời gian đầu. Khi chưa quen với cách dùng bí đao giảm cân tại nhà này, các bạn có thể sử dụng bí đao như món ăn chính cùng với cơm và canh. Tuy nhiên, về sau bạn nên hoàn toàn dung nạp bí đao thay thế cơm trắng nhằm đảm bảo tối đa hiệu quả của giảm cân. Mỗi tuần, các bạn chỉ cần ăn 3 đến 4 bữa tối thay cơm bằng bí đao với khẩu phần tối đa là 500g bí đao luộc và 1 lít nước luộc bí. Nếu vẫn cảm thấy đói bụng, bạn có thể dùng thêm rau xanh, trái cây, các loại hạt hoặc một số món ăn vặt lành mạnh khác. Lưu ý khi sử dụng bí đao để giảm cân. Bí đao có thể làm tụt huyết áp, do đó những người bị huyết áp thấp không nên áp dụng cách làm này. Loại thực phẩm này có tính xà phòng cao, việc thường xuyên ăn sống hoặc uống nhiều nước ép bí đao sẽ ảnh hưởng tiêu cực đến hệ tiêu hóa của bạn. Sau đây là một số thực đơn dùng bí đao để giảm cân tại nhà. Khi theo đuổi phương pháp này, chị em cần đảm bảo vẫn cung cấp đầy đủ chất dinh dưỡng từ những loại thực phẩm khác như trứng, rau xanh, trái cây, ngũ cốc. Vào bữa sáng là thời điểm lý tưởng để dung nạp nhiều tinh bột. Chị em có thể ăn sáng thoải mái với món phở, bánh canh, hủ tiếu, bánh mì. Hãy ăn vừa đủ no, tránh ăn quá nhiều vì điều này sẽ dẫn đến hiện tượng khó tiêu, đầy hơi. Vào bữa trưa, hãy dùng một ít cơm, nhiều bí đao kèm thịt trắng như cá đồng, ức gà, thịt vịt. Thành phần nước và chất xơ dồi dào của bí đao sẽ giúp bạn mau no. Trong khi đó, thịt trắng dễ tiêu hóa, ít năng lượng và rất có lợi cho công cuộc giảm cân. Lúc mới bắt đầu, bạn có thể dùng kèm 1 đến 1/2 chén cơm. Sau khi quen dần, hãy chủ động cắt giảm lượng cơm tối đa và thay thế cơm hoàn toàn bằng bí đao nếu có thể. Vào bữa tối, tuyệt đối không ăn tinh bột, đặc biệt là sau 7 giờ tối nhằm giảm cân thành công và nhanh chóng. Trong bữa ăn này, chị em nên ăn bí đao với thịt trắng luộc hoặc hấp, đồng thời không dùng nhiều canh bí đao vì điều này khiến cơ thể tích nước và khó ngủ về đêm. Sau đây là những cách dùng bí đao giảm cân ngay tại nhà chuẩn nhất, là một số món ăn giúp bạn giảm cân bằng bí đao vô cùng an toàn và hiệu quả. Món trà gừng bí đao. Chuẩn bị 200g bí đao, 1 củ gừng nhỏ, 300ml nước sạch, 20g trần bì và 1 muỗng cà phê muối. Rửa sạch bí đao bằng nước muối pha loãng, cắt miếng không bỏ vỏ. Cạo vỏ củ gừng, rửa sạch rồi đập dập. Ngâm trần bì trong nước cho mềm. Nấu sôi 300ml nước lọc. Bỏ bí đao vào hầm cho đến khi chín nhừ. Thêm trần bì, muối và gừng khuấy đều, sau đó tắt bếp. Món sâm bí đao. Chuẩn bị 1kg bí đao già, thuộc địa, lá dứa, đường phèn xay nhuyễn và một ít muối. Rửa sạch bí đao, lá dứa bằng muối pha loãng, cắt khoanh bí đao không bỏ vỏ, rửa lại với nước sạch vớt ra để ráo. Nấu sôi thục địa, bí đao, đường phèn cùng 3 lít nước lọc. Khi hai nguyên liệu gần mềm, bỏ thêm lá dứa vào nồi, nấu trên lửa nhỏ cho đến khi bí đao thục địa chín nhừ. Lọc lấy toàn bộ tinh chất, bỏ bã, thêm một chút muối vào sâm bí đao để tăng cường hương vị. Bảo quản nước sâm ở ngăn mát của tủ lạnh, dùng hết trong vòng 3 ngày. Món trà bí đao hạt é. Chuẩn bị 500g bí đao, hạt é, la hán quả, dâu bắp và đường phèn. Rửa sạch bí đao, dâu bắp, la hán quả bằng nước muối pha loãng, cắt miếng bí đao không bỏ vỏ, ngâm hạt nước é.
Nấu bí đao, la hán quả và dâu bắp với đường phèn và 2 lít nước. Đun trên lửa nhỏ khoảng 30 phút. Khi nước thấm lại thì chắt ra để riêng. Tiếp tục châm nước mới và đun tiếp cho đến khi thu được toàn bộ tinh chất từ các nguyên liệu. Bảo quản trong ngăn mát tủ lạnh, dùng hết trong 3 ngày. Món chả bí đao hạt chia. Chuẩn bị 500g bí đao, hạt chia số lượng tùy thích, la hán quả, thục địa, 10 nã, dứa tươi, 1 khúc mía và đường phèn. Rửa sạch mía, la hán quả, thục địa và bí đao. Cắt bí đao thành khúc nhỏ chừng 2 cm, chẻ đôi khúc mía, sau đó cắt ngắn, đập dập. Bóp nhỏ la hán quả vào thục địa, ngâm hạt chia trong nước ấm để hạt nở đều. Nấu sôi tất cả nguyên liệu cùng 3 lít nước, đun sôi trên lửa nhỏ khoảng 1 đến 1,5 tiếng đồng hồ. Bỏ lá dứa tươi vào nồi, hầm thêm 30 phút rồi cho đường phèn vào, khuấy đều. Rót nước ra ly, sau đó thêm hạt chia và đá viên vào rồi thưởng thức. Món chả bí đao phơi khô. Chuẩn bị một lượng lớn bí đao, rửa sạch bí đao bằng nước muối pha loãng, bào mỏng theo chiều ngang và trái bí tạo thành các khoanh tròn. Xếp nớp bí đao lên rổ, mâm liên tiếp không chồng lên nhau, đem phơi bí dưới nắng lớn trong vòng từ 2 đến 3 ngày. Khi bí đã khô, sao bí trên lửa lớn, trữ bí khô trong lọ thủy tinh, để lắp kín và bảo quản nơi thoáng mát hay ngăn mát tủ lạnh. Mỗi khi dùng, chị em chỉ cần bỏ vài miếng bí khô vào ly, châm thêm nước sôi rồi ngâm 15 phút, uống như trà bình thường. Nước ép bí đao và chanh tươi. Chuẩn bị 500g bí đao non, 1 trái chanh tươi, 1 muỗng cà phê muối, 2 muỗng cà phê mật ong nguyên chất. Rửa sạch bí đao và chanh tươi bằng nước muối pha loãng, gọt vỏ bí đao, bỏ hạt, cắt miếng rồi ép lấy nước bí đao nguyên chất. Chia phần nước ép thu được thành 2 phần bằng nhau, rót ra 2 ly. Thêm nước cốt của 1/2 trái chanh tươi, 1 muỗng cà phê mật ong và 1/2 muỗng cà phê muối vào mỗi ly. Sau đó khuấy đều, bảo quản nước ép bí đao chanh tươi cho ngăn mát tủ lạnh khoảng 2 tiếng đồng hồ rồi lấy ra trang trí thưởng thức. Món nước ép bí đao thơm tươi. Chuẩn bị 300g bí đao, 1/2 trái thơm, 2 trái chanh tươi, 4 muỗng cà phê mật ong. Rửa sạch thơm và bí đao trong nước muối pha loãng. Gọt vỏ bí đao chỉ cần lấy phần nõi, cắt miếng. Gọt vỏ trái thơm, bỏ mắt, cắt nhỏ. Ép lấy tinh chất thơm và bí đao, cho thêm mật ong nguyên chất và lớp cốt chanh tươi vào, khuấy đều rồi thưởng thức. Món nước ép bí đao và dưa hấu. Chuẩn bị 500g bí đao, 500g dưa hấu và một lượng đường trắng vừa đủ. Rửa sạch bí đao, dưa hấu bằng nước muối pha loãng, gọt vỏ 2 nguyên liệu, lấy ruột, bỏ hạt và cắt miếng. Ép lấy tinh chất bí đao và dưa hấu, rồi thêm chút đường trắng khuấy tan. Rót nước ép ra ly, trang trí và thưởng thức. Lưu ý, chị em chỉ nên uống các loại nước ép bí đao với liều lượng nhất định, tránh lạm dụng bởi bí đao có tính xà phòng cao, có thể ảnh hưởng xấu đến hệ tiêu hóa. Các món ăn từ bí đao như bí đao luộc, gỏi bí đao tôm thịt, canh bí đao tôm nõn, canh bí đao thịt bằm, canh bí đao cá lóc, canh bí đao thịt gà, canh bí đao sườn non, canh bí đao nấm rơm, canh bí đao vỏ bưởi, bí đao xào tỏi, bí đao xào đậu phộng hay bí đao nhồi thịt kho tương. Vừa rồi là những món ăn từ bí đao vừa bổ dưỡng vừa giúp các chị em có thể giảm cân. Bên cạnh việc dùng nhiều bí đao, các bạn nên đảm bảo cung cấp đầy đủ chất dinh dưỡng cho cơ thể thông qua việc bổ sung các loại thực phẩm phong phú khác như trái cây, rau xanh, ngũ cốc. Và các bạn cần hạn chế ăn sống hoặc uống nước ép trái cây để tránh gây ra một số tác động tiêu cực đối với hệ tiêu hóa. Ngoài ra, những người bị huyết áp thấp cũng nên tham khảo ý kiến của bác sĩ trước khi áp dụng phương pháp này nhé. Cuối cùng, muốn dùng bí đao giảm cân tại nhà an toàn, hiệu quả, chị em cần uống đủ 2 lít nước một ngày, hạn chế sử dụng các món ngọt, thức ăn nhanh, đồ ăn nhiều dầu mỡ, chất béo, tránh xa cà phê, thuốc lá, rượu bia, đồng thời tập thể dục thường xuyên, điều độ. Và chúc các bạn thành công!